Hôm nay chín này hả? Bạn nhìn đẹp không? Bữa rồi, em bé đi cũng được. Đang ra hoa mà còn bị mắc mưa nữa, không biết có đậu quả được không nha. Ráng đậu quả nha mấy bé. Đổ này mình ăn được mấy mùa rồi, ăn được mấy cử rồi mà. Con gái sớm nó già đấy. Đấy, rau bây giờ chín đấy rồi, mày có hái làm gì thì làm, muối mắm gì hay là ngâm đường ngâm đủ mà nào. Mẹ thích ăn rau câu dâu không? Con làm rau câu dâu cho mẹ. Rau câu cũng được, ăn nó dễ ăn. Ok. Hôm nay chín này hả? Cây này thì trái nhỏ quá, không có bự gì hết. Trái này bự nè, trái này sinh đôi, sẽ ăn thử coi nó ngọt không nha. Cũng ngọt lắm. Mẹ ơi, nhóm lửa được chưa? Hôm nay trời lạnh quá trời mà dâu lại chín mày nha. Chín hơi bẻ ướp đường, lúc nó mát. Thở ra khói luôn nè. Mẹ coi nước sôi cái nó con nhé, con đi làm dâu. Người giờ này nó đông lẩn thận, quá lẩn thận.
chín rồi đây. Mẹ ơi, đang bánh nè. Xong rồi, ngon lắm. Đây, mẹ ăn thử cái bánh này, ngon lắm. Xong rồi. Bánh ngon lắm á, xốp giòn. Nhưng mà cái này mà có rang thì ăn ngon hơn. Có cả trái dâu trong đó. Thấy chưa? Mẹ không ăn bánh nữa à? Nè, ăn đi mà. Cái này bỏ trong khuôn nữa, nó nhỏ nhỏ dễ thương. Nhìn đẹp ấy nhỉ? Này. Có dâu ở trong á. Đẹp. Ngon. Thịt thì ngọt ngọt, dâu chua chua. Ăn hết cái nhỏ rồi mà còn thèm thì ăn cái bự này mà. Cái này nhìn y như bánh kem. Nè, mẹ nhìn đẹp không? Như cây kem. Tưởng đâu ra được ít quả mà thấy ra cũng nhiều ấy. Và sáng hái mới có mấy cây mà được gần 20 quả. Mấy hôm nay trời lạnh ghê, không biết chừng nào mới hết lạnh mình. Còn vài hôm nữa, 2-3 ngày nữa mới khỏi rét. Trời đỡ lạnh nên có mình đi gieo đổ nha. Gieo lạc chứ. Lạc phải vài hôm nữa. Chứ bây giờ cái ấm hơn tí. đất nó còn đang ướt.